Đây cái bát này của mình là có giá là 60.000 các bạn ạ. Mà gọi đầy đủ. Thế một ngày nhà mình bán được mấy lần như này ạ? Bán á? Vâng. Gấp 10 lần như này luôn. Cái nồi nhiều thịt thế nhỉ? Thì phải luộc thịt hết thì phải thả luôn. Nước cũng bổ sung luôn. Đấy là không có con chuột vẫn đẻ con sao ăn. Mình mở từ mấy giờ rồi đấy hả? 4:30 đã mở rồi à? Cái quán phở bán từ rất là sớm luôn các bạn. Ở đây thì có hai quán mình thấy đông, đó là cái quán, một quán Huy Nam ở 113 Tam Trinh kia với cả quán này rất là đông. Chị thả miếng thịt vào đấy. Miếng này là miếng gầu hả chị? Gầu đấy hả? Chị thả hẳn xuống chứ hay là mình trần nó thôi? Không, Thả hết vào luôn để luộc luôn ở đây đúng không? Vâng. Chỉ luộc luôn đây, thế nước nó sẽ ngọt hơn. Rồi cái nồi này là nồi gì đấy chị? Nước đầy quá nước ra. Ok. Thái thì phải đến 7 giờ, xong là tí nữa thì nếu mà khách đông nữa mà mình lấy thêm thì mình mới thái thêm. Còn chị chỉ thái từ giờ đến 7 giờ thôi. Đấy, miếng thịt bò buổi sáng nhìn nó tươi dẻo dính nha chị nhỉ? Mình phải lấy hàng tươi chứ mà anh. Bán hàng này là hàng ăn là mình phải bán hàng tươi. Vâng. Đấy, đúng sáng sớm ra mà các bạn, là chị mới lấy hàng về. Thịt bò này chị lấy ngay ở bên kia đúng không? Chị lấy ở lò mổ ngay cạnh đây. Được cái là chị ở đây là ngay cạnh lò mổ luôn các bạn ạ. Thịt lại về này, nhiều chưa? Quẩy luôn. Nhà mình có khách sớm quá, đã hơn 5 giờ đã có khách rồi. Cứ mở là vừa mới bắt đầu mở, khách đã hỏi rồi đấy. 4:30, có hôm khi 4:30 khách đã hỏi rồi. Cứ mở lúc nào là khách hỏi lúc bây giờ. Thế chủ yếu là khách quen hay là khách vãng lai đi qua à? Có cả khách vãng lai, có cả khách quen. Bắp này này. Bắp đúng không ạ? Đây là gân này. Đây là gân. Đây là tủy các bạn ạ. Đấy, các bạn thấy là những quán phở bò thì không phải là nhiều quán là bán tủy nhé. Mở ra là bán, mình bán luôn rồi. Có bắp nguyên ngon nhỉ chị nhỉ? Đấy, bắp rùa đấy em ạ. Vâng. Đây chị tách lõi rùa ở bên trong ra đúng không? Chị tách lõi ra. Chị thì ngày trước là cũng mổ bò rồi. Ngày chị về là nhà chồng chị mổ bò. Thế bây giờ còn làm không hay là mình bỏ luôn rồi ạ? Đến khi mỗi người một gia đình thì là thôi. Thì chị quay ra chị bán phở. Bán phở bò 25 rồi. Thì Tết chị mới làm. Tết thì chị bán chị dã giò. Nhà chị bán dã giò với Tết là bao nhiêu cái giò ấy chứ. Chị chỉ làm từ 27 đến 29 thôi. 30 thì chị nghỉ. Mình lọc hết cái phần gân ở bên ngoài đấy. Bỏ hết phần gân này đi. Làm tái. Gân thì mình lại trần lên làm phở tái gân chẳng hạn. Như cái bắp rùa này thì một con nó cũng chỉ có 2 cái thôi. Nên là ngày mình phải lấy bao nhiêu cái bắp rùa này. Rồi là lấy quả mặt để thái tái. Cái gân này chắc nhiều người thích ăn đúng không chị? Gân này đấy, trần ra gân phở tái gân các thứ đấy. Tí nữa chị còn lấy cả gân thăn các thứ về cơ. Chốc nữa người ta mới mang đến. Lấy thêm chứ không? Phải lấy thêm chứ không chỉ thế này đâu. Rồi là gầu tí nữa người ta phải mang đến thêm chứ. Chị phải lấy mấy mối. Bây giờ hàng người ta cũng chả làm được nhiều đâu. Cái lò mổ ở đây thì người ta chỉ mổ vào buổi sáng sớm thôi đúng không chị? Đấy, từ 1-2 giờ đêm đến sáng thôi. Còn ban ngày nó không mổ như kiểu gà vịt được. Vâng. Thực ra là mổ một con bò ra này có phải đơn giản đâu. Người thì phải lấy vó này, người thì phải lấy lòng này. Chứ có phải là một người bán được tất cả con bò đâu. Thành ra là nếu mà muộn quá thì người ta cũng không bán được. Hàng về đây chị? Hàng về đây à? Vâng, ui giời, 2 miếng dài thế. Nhà mình có quẩy là 55 em ạ. Xin 145 nhé.
Quang ơi, một bát hả em? Chị xin bộ tấm bớt ra đây Thủy ơi. Anh mua về ra nè. Mua về đấy em ạ. Mua về nhưng mà khách bình thường thì cho vào nước canh, hành cho nước canh, nhưng mà riêng nhà chú này thì chú lại cho hành vào bánh phở. Này. Mỗi khách một vị khác nhau. Vâng. Không ai giống ai cả. Miếng này ngon quá nhỉ? Đây là gầu đây em, nó dính liền với những miếng này. Thế chị lại phải cắt ra cái miếng này ra để luộc. Đấy em hiểu chưa? Những cái miếng gầu lửa này thì mình sẽ bắn lẩu. Vâng. Chị sẽ thái tươi, chị bắn lẩu. Tủy này cũng bắn lẩu với trần để ăn phở đấy. Mà nhiều người ta ăn phở với tủy nhà mình nhá. Nó có cái màng ở phía bên ngoài đúng không? Tôi mang bọc ở bên ngoài. À. Có những người ta cũng thích ăn cái đấy nó ra, nhưng mà bình thường ra thì nó để thì nó động tiết ấy. Bóc ra thì ăn nó mềm hơn. Tí nữa người ta lại mang tủy lại đến cho chị. Chứ còn bình thường này cũng không có nhiều tủy đâu. 1.000 người ta có gần này đã là nhiều rồi. Vâng. Thế một ngày nhà mình bán được mấy lần như này ạ? Chị bán á? Vâng. Gấp 10 lần như này luôn. Đúng Nhà không? chị chiên lẩu mà. Lẩu là kiểu gì trong nồi lẩu đấy cũng phải có 3 lạng tủy. Đúng rồi, chính xác. Còn lõi rùa với gầu với đuôi. Em bảo có những hôm lấy lễ bọn chị bán hơn 50 nồi lẩu thì em thử tính xem nó ra bao nhiêu cái này. Đúng. Chỗ này là được 1 cân đâu? Chỗ đây là cân tư. À, cân tư thì được có 4 nồi nhỉ? 4 nồi mà 30 gấp 10 lần này. Đây nha, bình thường là bọn chị phải linh xương vào đây. Những cái xương gióng này gọi là xương ống đấy. Riêng xương nhà chị thì chị lại không chặt, chị để cả cái chị linh. Trên này là tiết à? Hay gì đấy? Đấy là cái bọc hồi quế. À, bọc hồi quế cho nó thơm. Vâng. Mình có dùng chuyên cái loại xương gì không? Hay là tất tần tật luôn? Tất là xương bò hết. Nhà chị không có cái gì ngoài xương bò nhá. Chỉ có xương bò thôi. Vâng. Nhà chị ngày á, chị phải linh 30-40 cân, còn chị luộc cũng phải mấy chục cân thịt nữa. Cái này là 30 cân xương của chị, còn đâu là chị luộc thêm khoảng 20-30 cân, vừa gầu vừa chín. Xong lại còn thịt bò vừa bắp vừa lõi vừa tái. Đây là xương hom này, xương ống này. Đây là gióng mông này. Mông đúng không? Đây là gióng mông chân trước đây này. Gọi là cái vai đấy. Vâng. Xương vai đấy. Một ngày là dùng hết một nồi này hả chị? Không, ngày chị phải dùng mấy nồi chứ. À, cái này là chung luôn cho lẩu luôn đúng không? Lẩu chị lại linh nồi khác. Cái nước cốt này là kiểu gì cũng phải pha thêm nước kia, chứ không thì ăn như này người ta ngấy người ta cũng không ăn được. Chuẩn luôn, nhiều xương quá. Mặc dù là chưa đến 6 giờ, mình đứng đây mình thấy khách vào liên tục luôn á. Tú đây. Em Giai là chuyên phụ trách bên ngoài này à? Vâng ạ, em bê nước canh với cả xào thịt cho anh ạ. Cho tỏi vào cái là nó sực hết mùi lên. Thơm thế. Một bát tái lăn này thường mình bán ra là bao nhiêu tiền hả em? Tái lăn thì là 45, còn lõi lăn thì là 60 anh ạ. Thế còn Không là bắp thì bao nhiêu? Bắp thì đắt hơn, còn lõi Đắt đắt nhất nữa, ạ. đúng không ạ? Lõi lan này. Có quẩy không nhà mình? Bát này là bao nhiêu đấy chị? Cái này 40.000 ạ. Xong nhà kia 2 táy gầu, 1 không hành hả Vân? Ít bánh này. Thường thì suất như thế nào người ta gọi nhiều nhất hả chị? Thông thường là tái gầu, tái chín. Chứ còn cái thập cẩm có người biết ăn, có người không biết ăn.
Vâng. Đấy. Thập cẩm là có cả tủy luôn ạ. Bao gồm đấy. Có người ăn tủy nhưng mà có người thì khen ngon, có người thì không ăn quen thì lại không ngon. Anh hay ăn đấy không? 10 năm rồi. Thế anh nhận xét gì về quán chị đấy ạ? Quán này thì ngon thật. Nhưng mỗi tội là bà chủ ở đây là phục vụ khách không có tâm. Bát phở có 40.000 nhưng mà ngày nào phải bảo là cho ít thịt ít bánh. Ngày nào Đúng bắt rồi. ăn thêm ấy hả? Đúng rồi. 2 bố con này. Cẩn thận củi lửa nhá. Cái đùi nhiều thịt thế nhỉ? Thì phải luộc thịt chị hết chị lại thả luôn. Nước cũng bổ sung luôn. Rồi hai chú kia trả tiền thì đang làm xong. Hai bạn là đi 105 này, quẩy là 115 này, trứng là 135 này, trà đá là 145 bạn ạ. Đấy, Thái Lan ngay. Anh có quẩy nước không ạ? 35.000 ạ. Đây là tái gầu ăn 1 em nhá. Em gửi 15.000 đi ạ. Ấy con đằng sau hộ cô cái 145. Cho bác tái cọc nhé. Vâng. Ăn trứng trần đây, các bạn yêu cầu có lòng trắng nên là mình phải trần cả lòng trắng cho khách. Người ta đòi cái lòng trắng chín ý. Ăn trứng trần này mà trần kỹ quá là nó mất ngon, không còn thơm. Lên đây, bêu chị cái. Hai chú đến xe nhá. Đấy là Anh thấy em bê ra mấy lần rồi đấy. Ngày phải mấy chục lần, 30 nồi. Thái Lan này. Tái gầu à em? Tình yêu chúng mình gọi chưa? Này em. Cái sốt không được Dạ vâng ạ. Chú kia phải tải nhé. Đây là tình yêu chúng mình lên hành nhá. Tái cầu thì là bạn 7 đây. Đấy gầu chị thái mỏng nhỉ? Gầu chị thái mỏng lắm. Để cái bàn to này là mình thái nó vừa ngon mà luộc nó cũng giòn ấy. Mình luộc thì cái phần này nó chín rồi thì ở giữa này nó vẫn giòn. Lúc vâng. chị làm thì chị cắt đôi thôi. Mỗi bát phải được 2 miếng này, cắt đôi ra. Còn cái miếng nào to nữa thì chỉ cắt 3 ra. Một thứ này. Một gân, một tái gân. Bát gân này bao tiền hả chị? Gân này 35 em ạ. Đấy, bát gân này 35. Đây tái gân à? Bắp không nhá. Của em là 2 tái gầu, 1 tái chín này. Bây giờ là tái chín mang về. 45.000 hả chị? Bát tái gân. Có trần không em? Em có trần bánh 40 kìa. 3 bát là 115 này. Quẩy là 125 này. Mấy trà đá em? 125 là một trà đá là 128. Phong ơi, một bộ tấm bớt vào đây. Phong ơi, cho chị xin vài miếng ớt tươi vào đây nào. Đây cái bát này của mình là có giá là 60.000 các bạn ạ. Mà gọi đầy đủ thì sẽ là 70.000. Ở đây mình gọi bắp gầu với tủy thôi. Rất là ít quán người ta bán cái món tủy này các bạn nhé. Bởi vì quán ở đây là người ta bán lẩu đấy. Nên là cái món tủy này người ta bán được rất là nhiều. Bán kèm luôn là buổi sáng luôn. Còn trưa người ta sẽ bán lẩu. Nước ngọt nó vừa kết hợp là của ngọt xương này, chút xíu của ngọt đường. Tuy nhiên thì cái hương vị nó hoàn toàn nó không bị gây các bạn nhé. Người ta xử lý xương rất là tốt. Tủy rất là béo. Mình nghĩ là cái độ đậm này nó cũng vừa rồi. Mình không cần phải cho thêm nước mắm nữa. Cái này thì mình sẽ cho thêm cái tương ớt vào. Ok, mời các bạn. Bánh phở rất là mềm. Cái nước phở ở đây người ta sử dụng xương nhiều thì nó có cái màu đen. Đặc biệt cái thì nó là không bị gây.
gầu này nó cũng dai giòn thơm lắm. Nước ngon. Alo. Hả? Ăn cái này nó vừa ngậy vừa béo mà vừa thơm, bổ dưỡng đó. Mời các bạn nhé. Ăn miền Bắc này nó giòn. Bạn nào mà sành ăn nhiều nơi chắc là các bạn sẽ đồng ý với mình là cái bánh phở ở đây nó rất là mềm, mềm bở đấy các bạn. Ăn một bát này thì nó căng luôn. Tương ớt ở đây là mình rất là kết với tương ớt này các bạn ạ. Ăn cảm giác nó sạch sẽ các bạn ạ, và rất là thơm luôn. Bây giờ thì đường xá nó cũng rất là đông rồi. Đường ở đây thì ngày nào nó cũng tắc như thế đấy các bạn ạ. Nó tắc với cả nó ùn đấy. Theo quan điểm cá nhân của mình thôi thì đây là một trong những quán phở ăn ngon. Giá cả thì mình nghĩ là nó cũng không rẻ mà nó cũng không đắt, nhưng mà quán phở thì ăn ngon các bạn nhé. Nước dùng rất là dễ ăn và đặc biệt thì đồ ăn tươi. Ở đây thì nếu mà nói về thịt thì khỏi phải nói rồi, bởi vì nhà người ta thì ngay cái lò mổ cách đây chỉ có khoảng 20 mét thôi. Đặc biệt là người ta chỉ bán vào buổi sáng thôi, bán đến khoảng tầm 10 giờ hoặc là hơn 10 giờ là người ta đã hết hàng rồi. Thế nên là các bạn nếu mà các bạn có tò mò và muốn trải nghiệm quán này thì các bạn đến vào buổi sáng. Đó, mình xin phép dừng clip ở đây các bạn nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã xem hết clip này. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.